I'm so uncomfortable with the idea that I'm going to be talking in my second language today for a video, but here I am. Hi, welcome to my channel. My name is Emily. I'm Vietnamese American. I know this type of video is kind of old, probably about 3 years old. However, I've noticed quite a few Vietnamese creators talking in Vietnamese on their TikToks or in Instagrams as a form of practice, because being Vietnamese American or just Asian American, our first language is English, so we don't get enough practice in our second language. And I've definitely noticed a lot of people on my Instagram expressing interest in both the Vietnamese music, language, or culture, especially because I've been posting a lot of Vietnamese pop, V-pop reels over there. Also, if you haven't been following, give it a follow. I'm more interactive over there, and I thought this content would be interesting for you guys and also my fellow Vietnamese Americans. I've been connecting a lot with you guys, and obviously, as a quick disclaimer, English is my first language, so my Vietnamese not necessarily rough because I have been practicing to read and write in Vietnamese, so my vocabulary has expanded a lot in about 2 years or so, but I don't really use makeup terms on a daily in Vietnamese, so this might be rough for me. And I'll also continuously be referring myself in third person when I speak in Vietnamese, because Vietnamese does have some formality based on ages. Since I don't know who my audience, if they're older or younger than me, I'm going to be referring to myself as Emily the entire video. So if you are interested in this type of video, please continue watching, and also subscribe if you want more of this type of content. Definitely let me know if you want it, and let's get into the video. I'm very nervous. Chào các bạn. Bữa nay Emily sẽ trang điểm cái mặt tiếng Việt hơi khó nên Emily hay nói tiếng Việt hơi chậm, mà lúc đang nói chuyện với ba mẹ Emily thường nói nhanh hơn, mà tại vì Emily không bao giờ nói tiếng Việt một mình á, Emily cũng không biết nói chuyện cái gì. That's probably not the correct grammar. Mà bữa nay Emily đang dùng kem nền Fenty mà Emily chưa biết màu nào đúng cho Emily, nên cái kem nền của Emily là đồ thử. Right? Emily có 2 màu mà Emily đang dùng cái màu lợ con, tại Emily chưa biết cái màu nào đúng. Emily sẽ thoa cái kem nền trên cái mặt. Emily ít trang điểm nên cái kiểu Emily làm trang điểm á, Emily chưa biết. Cái kiểu trang điểm mỗi ngày á, Emily chưa có. Emily nói chuyện một mình bằng tiếng Việt á, hơi lạ, hơi kỳ. Emily chưa quen. Nhưng nhiều khi á, lúc Emily nói chuyện dùng cái tên của Emily nghe giống hơi con nít. Mà thiệt, Emily không biết là mỗi người là mấy tuổi, nên Emily phải nói tên của Emily. Tại thường á, tùy tuổi, giống tiếng Hàn Quốc á, cái từ Oppa, Nuna, Hyun với 언니 á, tiếng Việt cũng hơi giống vậy. Mà tại Emily sống ở Mỹ á, Emily lúc nhỏ không biết mấy cái từ đúng nên Emily hay nói con. Tại mấy người Emily hay nói tiếng Việt á là người lớn. Bây giờ Emily hiểu là không phải là tùy tuổi, Emily phải nói tùy cái tuổi. Cái kem nền này hơi trắng với Emily, chắc Emily không có dùng cái màu kem nền này. Bây giờ Emily sẽ dùng concealer. Emily không biết có từ concealer trong tiếng Việt, mà Emily sẽ để concealer chỗ dưới cái mắt, cái chỗ nào Emily không muốn cho thấy. Mấy cái từ tiếng Anh á, Emily nghĩ không có trong tiếng Việt mà Emily không biết. Emily sẽ để concealer trên cái mũi cho dọn cái nụ mũi thấy cao á. Emily không quen nói tiếng Việt. Emily quen nói tiếng Việt với ba mẹ thôi, với gia đình. Emily không có nhiều bạn người tiếng Việt á. Mấy bạn của Emily là người Phi hoặc người Mỹ, nên Emily không có tập nói tiếng Việt với bạn. Mà nếu Emily có bạn người Việt á,
mấy bạn đó cũng đâu có nói tiếng Việt đâu. Có được không? Mặt hơi trắng. Mặt của Emily hơi trắng. Emily muốn nói là Emily đang dùng cái e.l.f. concealer. Bây giờ Emily sẽ dùng một cái Fenty Beauty contour để vẽ cái mũi của Emily, cái khuôn mặt của Emily cho thấy mũi thấy cao, như thế có má đấy. Right? Cheeks, I don't know. Emily nói tiếng Việt nha, ngóng hai mắc cỡ mà thiệt. Emily đang mắc cỡ nói tiếng Việt. Emily thấy Emily đang nói cũng tùm lum mà, tại không có quen nói tiếng Việt một mình. Nếu mấy bạn muốn theo làm sao Emily thường làm mặt á, Emily có mấy cái video khác. Emily thấy trang điểm á, mắc tiền. Emily chưa mua mấy đồ mới với mấy cọ mới, tại trang điểm thiệt rất mắc tiền. Nên Emily hay dùng mấy đồ cũ của Emily. Emily không mua đồ mới. Emily là cái người phải dùng hết mấy cái thứ của Emily trước khi phải mua đồ mới. Bây giờ Emily sẽ bronze cái mặt dùng cái Huda Beauty cho thấy cái mặt không quá trắng. Tại Emily là cái người thích giọng thấy hơi tự nhiên hơn á. Emily biết tiếng Việt tại ba mẹ của Emily muốn Emily lớn chịu với nói tiếng Việt. Mặc dù Emily sống ở Mỹ, tại sống ở Mỹ Emily phải biết tiếng Anh rồi, mà ba mẹ của Emily ở nhà nói tiếng Việt không á, nên Emily lúc nhỏ bắt đầu hiểu tiếng Việt. Mà như vậy á, Emily không có nói tiếng Việt rành. Emily là nói tiếng Việt cho nói tiếng Việt thôi. Emily đang lấy đồ nên Emily hay đá cái tripod. Emily không biết từ tripod bằng tiếng Việt. Anywho, nên cái máy ảnh hay lung le. Emily để son môi trên cái mặt của Emily, tại cái má, no, cái I don't know what blush is. Cái this struggle, my god. Emily không biết Emily để cái blush của Emily ở đâu, nên Emily dùng cái son môi trên cái má hồng cho cái mặt hồng. Mặt của Emily đỡ chưa? Emily không biết powder là cái gì trong tiếng Việt. Emily biết bột, mà bột cho trang điểm nghe hơi kỳ. Mà cái từ powder trong trang điểm á, Emily không biết. Mà Emily sẽ dùng một chút bột. Thường bột là cho nấu ăn. Nghe cái từ bột trong trang điểm hơi kỳ mà Emily thiệt không biết. Emily ít nói từ trang điểm lúc đang nói chuyện nên Emily không biết. Emily sẽ dùng oh no, bột trong trang điểm là phấn. Oh my god. Emily thiệt không biết từ. Emily mới nhớ là powder trong tiếng Việt là phấn. Ok, Emily sẽ dùng phấn mắt để vẽ cái lông mày của Emily. Cái palette Emily dùng là của Daiso. Mặc dù Emily không có rành tiếng Việt lắm, Emily cũng thấy may mắn, tại ba mẹ của Emily muốn Emily biết theo ngôn ngữ. Tại mấy bạn của Emily giống là mấy bạn phi của Emily sống ở đây mà không biết cái ngôn ngữ của nó. Khoa tiếng Anh. Right? Grammatically that doesn't sound correct, but sentence-wise it makes sense. Bây giờ Emily lớn hơn Emily muốn tiếp tục tập nói tiếng Việt và học thêm tiếng Việt. Tại lúc Emily nhỏ, Emily không thích nói tiếng Việt lắm mà hiểu hết trơn. Với Emily hay đi Việt Nam Emily cũng đi mấy lần rồi Emily biết tiếng Việt theo tại Emily đi Việt Nam Emily may mắn như vậy. Emily sắp xong rồi, Emily phải
làm mắt thôi. Emily sẽ làm mắt hơi hồng. Tại lát nữa Emily phải chụp hình trong cái áo mà Emily tự may cho cái video khác. Emily không có giỏi lắm vẽ mắt or làm mắt, mà Emily sẽ thử thôi. Emily đang dùng cái palette của Daiso nữa. Tại thiệt, Emily nói rồi mà, trang điểm á, bắt mắt. Rồi Emily nghĩ là bắt mắt. Với tại Emily đi đại học á, bắt tiền hơn. Emily lo cái đó hơn cái này, cái mặt. Emily không biết Emily làm cái mắt giống Emily thấy trên TikTok, mà Emily sẽ thử. Emily phủ chút hồng trên cái mắt mà Emily nghĩ không thấy lắm. Và thôi, Emily là không phải người làm trang điểm thường xuyên. Emily là người vẽ hơn á. Okay, Emily sẽ thử với cái hồng đậm hơn để cái ngoài mắt. Em không biết Emily làm được không. Cái đó không thấy gì hết trơn à. Lỡ quá không thấy gì đó. Ok, Emily thử chơi thôi à. Emily làm cái mắt không đẹp lắm nên Emily không có cho bạn làm theo cái mắt của Emily. Tại Emily còn đang tập làm cái mắt. Emily vẽ cái kẻ mắt rồi. Bây giờ Emily phải bắp cái lông mi và để mascara lên với làm môi. Emily có thể để lông mi giả lên mà không có quen làm á, mà Emily nghĩ Emily không có cần. Rồi cái step cuối cùng á là làm cái môi. Emily làm cái mặt hơi hồng hào, mà Emily thích làm cái môi hay đỏ ở giữa. Emily nghĩ là Emily làm cái mặt xong. Bạn thấy làm sao? Emily biết Emily không có giỏi nói tiếng Việt lắm. Emily rất là mắc cỡ nói tiếng Việt lúc quay cái video này. Mà nếu mấy bạn thích cái video này, cho Emily biết trong cái comments nhé. Like cái video của Emily và subscribe của cái channel. Nếu bạn muốn thêm video như vậy á, nói cho Emily biết. Chắc năm sau Emily làm lại, coi thấy Emily nói tiếng Việt. Nếu mấy bạn muốn nói chuyện với Emily, follow mấy cái socials của Emily để ở đây. Và Emily sẽ nói tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.